Chào các bạn, hôm nay mình làm tiếp tục về một cái nguồn sung. Cái nguồn này là dùng để cho led nhé. Thương hiệu là Probest Supply. Cái này nó chịu được ở ngoài trời này. Đầu vào là 185 đến 240V 50 60Hz, đầu ra là 12V 50A. Con này dòng lớn nhé. Đây. Thì cái này của mình trước là nó cũng đã một lần nó bị sét đánh này, sét đánh. Thế tuy nhiên là sau lần đấy là nó ăn trực tiếp xuống cái lớp mạch nhôm này nhá, mạch nhôm này. Thì cái này nó tiếp xúc với nhôm mà nó không có cái bảo vệ. Chốc nữa mình sẽ cho cái tấm pét này để nó cách điện với cả cái mặt dưới này. Đấy, tấm pét là cái nguồn hỏng cái vứt sang, mình sẽ cho nó dùi lại cái lỗ này, cho nó vào cái vị trí này. Thì đây là ruột của nó sau khi mà tháo ra này. Thì hiện tại bây giờ mình đo nhanh nhé, là mình có thể thấy là cầu chì đứt rồi này, cầu chì đã đứt. Đây mình để thang đo ôm này, đo nhân 1 luôn đi, còn để thang con loa này. Đấy. Đây mình đo lại cầu chì này, cầu chì đã đứt rồi. Thì đầu tiên là mình sẽ đo cầu chì đã đứt rồi này, sau đấy là bây giờ mình sẽ thay một cái cầu chì khác. Đây thì mình xong rồi loay hoay tìm thì không tìm thấy cầu chì. Thì bây giờ là mình sẽ hàn nối trực tiếp luôn cái cầu chì nhé. Tiếp cầu chì vào cái được mạch này luôn, không qua cầu chì nữa. Tìm chả thấy cái cầu chì nào. Đấy, bây giờ mình sẽ hàn trực tiếp luôn, hàn tắt luôn cái cầu chì này. Cái này nếu mà các bạn ấy thì có cái dây nhỏ nhỏ thì mình dùng cái dây nhỏ thôi, thì cần thì nó vẫn có thể nó cháy được. Chứ còn nếu mình hàn cái dây to quá vào ấy, nó mà không cháy được, nó cháy luôn cả cái dây ấy, thì có thể nó gây ra hỏa hoạn này. Nên là mình cũng phải cân nhắc khi mà tiến hành hàn tắt cầu chì. Về cầu chì người ta đã tính toán là đến một cái ngưỡng dòng nào đấy thì nó sẽ đứt. Nhiệt độ nóng chảy, tuy nhiên là dây đồng thì nhiệt độ nóng chảy nó sẽ khác, cho nên là làm này là hơi làm nhiều. Tuy nhiên mình không có này thôi, hàn tạm. Sau khi mà hàn xong rồi thì bây giờ mình đo thử cái tải, của cái đầu ra này nhé, xem là nó có bị chạm chập hay không. Đo cả cái công suất đo cả cái phần tầng công suất của cái thằng đây trên này. Nó dùng các bạn cứ dò này, đây là cái điện áp đầu ra, nó ra ở cái ba cực này dương, ba cực này âm này. Thì hai cái này nó dùng, hai con này là chính là hai con diode rắn. Đây là hai con diode nắn vào ra cực dương này, đây hai con này trụ vào ra cực dương, và dương con này lại nối với dương của con này. Đây, dương con này nối qua một cái này. Thế còn cái điện áp âm thì nó nối qua này để đưa về âm. Và xem đây nó dùng ba con tụ để lọc nguồn. Thế còn là hai con này chính là hai con này là MOSFET IRF này. Đấy, hai con này là hai con MOSFET tạo động. Thì cái nguồn này thì nó cũng có cái khác với nguồn tổ ong mà cũng có cái giống. Ví dụ như là mình có thể nhìn này, cái con NTC con này nó rất là to này, nó to phải to bằng mấy con kia luôn. Và cái cầu diode này nó cũng có nhôm tản nhiệt. Đấy, thì bây giờ mình tiến hành đo thử cái đầu ra xem, và đo cái MOSFET này xem nó có bị chập nhé. Bởi vì nó lổ cầu chì ấy. Thông thường nếu mà cái cầu chì này bị lổ này thì hoặc là nó chập MOSFET, hoặc là nó chập cái con diode cầu này. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo này. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo cái đây chính là cái điện áp, cái đầu ra này, dương và âm. Đấy, ở dưới này có cái sắt gì mình sẽ bỏ đi này. Mình đo dương và âm của cái thằng điện áp đầu ra này, chập đồng hồ trước này. Đấy, mình để thang nhân 1 nhé, thang nhân 1.
Đây, kim về không rồi này. Bây giờ mình bắt đầu mình đo. Đây là ba cái này là cực dương này, ba cái này là cực âm này, đây là trung tính này. Thì đây là mình một cái đen mình để âm này, đỏ dương này, về không luôn rồi nhá. Vậy là cái chiều này là không này. Bây giờ mình đảo đầu quay đo này, cũng về không luôn. Vậy là cái này nó đang bị chập tải ở cái đường 12V nhé. Đường 12V đang bị chập này. Đường 12V mà chập ấy thì cái mình sẽ phải tháo hai con này ra để mình kiểm tra. Tháo hai con này ra để kiểm tra xem là nó bị chập vào con nào nhé. Chắc chắn là cái phần công suất của con này là đang bị chập này. Một trong hai con hoặc là bị cả hai con luôn. Đấy. Bây giờ mình đo thử cái con mấy cực con MOSFET này xem có vấn đề gì không nhé. Cái này trong nó có một con diode ngược. Rồi. Vậy còn cái phần công suất ở bên này là không sao này. Nhưng bây giờ chập tải đầu ra. Nếu mà chập tải đầu ra như này, bây giờ mình cắm điện vào. Mình cắm điện vào thì cái phần công suất này sẽ vẫn chạy nhé. Nhưng mà nó sẽ không có điện áp đầu ra. Đây, bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn xem nhé. Mình sẽ lắp cái nguồn cung cấp vào này. Cấp 220 vào này. Đấy, bây giờ mình khảo sát thử xem là cái dưới này có cái gì bật, mình bỏ hết đi này. Đấy. Bây giờ mình sẽ cấp điện nhé. Cấp điện rồi này. Cấp điện rồi thì nó vẫn im lặng này. Bởi vì cái quạt này chưa quay này. Nếu mà nó chạy là quạt này sẽ phải quay. Mà bây giờ cái quạt này là không quay này. Đây mình sẽ khảo sát nhanh nhé. Bây giờ mình đo thử cái dương và âm, đây chính là cái điện áp sau khi mà chỉnh lưu này nó ra đây. Mình đo xem là có 310V không. Đây, có rồi bạn này. Đấy, 310V. Vậy là cái điện áp chỉnh lưu ra là 310V có này. Bây giờ mình đo thử một chân vẫn để mát này. Đây là nó có cái điện trở mồi này. Cái đường AC vào đây nhé. Đây qua đây là cầu diode này. Cầu diode thì sau đấy là qua một con diode để nắn sang đây và qua những con điện trở mồi này. Qua những con điện trở mồi này để đưa nguồn nuôi về cho cái phần con IC này, con IC dao động này. Thì bây giờ mình đo thử nhé. To quá để thang 1000, bây giờ mình để thang 10 hoặc nhân 50. Đấy, cái phần này là có này. Phần này là có, nó đang là khoảng hơn 8V này. Hơn 8V. Hơn 8V. Vậy con IC dao động này đã có nguồn này. Con IC dao động đã có nguồn cấp. Vậy khả năng là nó chỉ bị chập tải của cái con này thôi. Để bây giờ mình tháo ra mình đo thử nhé. Rút nguồn ra trước ấy. Đấy, để bây giờ mình sẽ tiến hành tháo này. Đây, mình vừa tháo xong cái con diode cầu ra này. Diode cầu nắn. Các bạn có thể nhìn thấy rõ là cái ấy không nhỉ, để mình zoom lại tí ấy. Đây, nó có hai cái chân hai bên. Con này là V40100P này. Đấy. Có hai cái biểu tượng cái hình diode này. Đây. Hai cái diode anode bên này và chập lại cái điểm giữa này chính là cathode. Thì vậy là cái điện áp nó sẽ đi từ đây sang đây để ra dương nguồn, và một cái nữa là từ đây sang đây để đưa ra dương nguồn. Thì cái con này ấy, hiện tại con này thì có một phế nó đang bị chập rồi. Đây, bây giờ mình để về thang đo ohm nhé. Mình đo này. To quá. Zoom nhỏ lại một chút.
Mình để thang nhân 1 đi. Nhân 1 này, chập hai đầu quay lên này. Bây giờ là cái anode thì nó sẽ là quay đen này, cathode là quay đỏ này. Mình để như này mình đo này. Anode cathode đó, chập vào này, đảo quay đo này, vẫn lên này. Bây giờ mình thử bên này nhá. Bên này thì như này nó phải không lên này. Đấy, vậy là bên này vẫn ok này. Như bên này là phải lên này, đen sang đỏ là lên này. Đảo ngược lại không lên này. Vậy là cái cặp bên trái, cái con bên trái này thì vẫn ok này. Tuy nhiên là cặp bên phải này là chập rồi nhá. Bây giờ mình để về thang nhân 1 luôn cho nó rõ ràng này. Đấy. Thang nhân 1 này, anode cathode này, lên này, thì để kêu nó kêu luôn không? Cái này nó bị chập cái lớp bán dẫn ở trong rồi các bạn, kêu luôn này, thông luôn này, ngược này, kêu luôn này. Đấy, để sang cặp bên này không sao này, đo lại này. Đấy, vậy nó chỉ dẫn theo một chiều là từ anode sang cathode. Vậy là cái nguồn của mình ấy là nó đang bị chập tải, chập cái con nắn này, cầu nắn, diode nắn này, có hai con diode nắn để đưa để ra nguồn 12. Đây là cái con này thì nó là diode sung nhé, thì các bạn không thể thay bằng diode thường được, bởi vì nó làm với tần số cao. Thì cái con này nó chính là như này, nó có 3 chân này, 1, 2 và 3 chân này, thì chân này sang chân này là một con diode này. Đấy, từ chân này sang chân này cũng là một con diode này, hai con diode nó chập đầu vào nhau như này. Đây là 1, 2, 3. Thì cái cặp này đang, cái con từ 3 sang 2 này đang ok này, cái con này đang NG này, đang hỏng này. Bởi vì bây giờ nó bị chập thì nó gần như nó nối tháo thông từ đây, từ 1 sang 2, từ lúc nào vậy là lúc nào nó cũng có một cái dây dẫn từ 1 sang 2 luôn. Đấy. Chính vì vậy mà cái đầu ra của cái nguồn này nó đang bị chập. Vậy là bây giờ mình sẽ lấy một cái ở cái main bên này. Cái main này mình có một cái main hỏng, thì mình sẽ tháo một cái con này sang để mình thay. Ok, mình đã thay xong cái con diode cầu này nhé. Đây, con diode nắn này, đây nó dùng hai cặp luôn nhé, hai cặp này đấu song song luôn. Nó sẽ qua cái đầu ra của cái biến áp này, nó vào qua hai cuộn luôn, đấu vào hai cái cầu. Với con này công suất lớn nên nó dùng hai cầu nhé. Bây giờ mình sẽ cắm điện thử xem ok chưa. Điện đá quạt quay rồi các bạn, quạt quay này. Đấy, bây giờ mình sẽ đo thử đầu ra xem là có được 12V không nhé. 50 này, dương âm đây, đây 12V các bạn, đây. Đấy, 12V, có 12V luôn này, quạt quay vù vù. Bây giờ xong, tiếp theo là mình sẽ tiến hành mình thử tải. Cái này mình lắp một cái tải động cơ vào nhé. Bây giờ mình sẽ lắp luôn cái đồng hồ vào, cái đo cái đồng hồ vào đây mình thử, đỡ phải giữ. Rồi, đồng hồ đây đang để thang 50 như vậy nhé. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn này. Đó, đây chạy này, và điện áp ra là 12V, 12V không bị sụt luôn. Ok, vậy là ok đấy bạn. Bây giờ mình sẽ lắp lại nhé, lắp lại. Thế và đấy, cái trường hợp này là trường hợp mà nó bị chập tải đầu ra, nó làm cho chết con diode cầu này, nổ cầu chì. Sau khi nổ cầu chì xong thì nó sẽ làm chết cái con diode cầu lắn này, làm cái điện áp đầu ra ấy. Mình lưu ý các bạn là cái diode này là diode sung nhé, các bạn không thể dùng cái diode thường để mình thay vào được nhé. Ví dụ như cái diode 14007 ấy, mình thay vào đây không được, bởi vì là cái thằng này ấy, thay sang diode thường thì ok. Con này nếu mà các bạn mà nắn 2 lần chu kỳ ấy, dùng cái biến áp lõi sắt ấy, thì các bạn dùng con diode sung này mình thay sang được.
Tuy nhiên là nếu như mình dùng cái diode mà dạng bình thường ấy, mà mình thay sang cái dạng xung này thì nó sẽ chết ngay, bởi vì nó không làm việc được với tần số cao, và con này nó sẽ là làm việc được với tần số cao. Đấy, bây giờ mình sẽ đo thử tải cái đầu ra xem cho các bạn nhé. Cái trong trường hợp mà nếu nó không bị chập như này thì cái ôm mà cái đầu ra nó sẽ là khoảng bao nhiêu nhé. Chắc chắn là nó sẽ khoảng mấy chục hoặc 100 ôm chẳng hạn, bởi vì là đây trong đây nó có mấy con điện trở ấy này, con điện trở để đấu từ đầu bên này sang đầu bên kia. Đấy, bây giờ mình sẽ đo trước tiên là ngược quay đo ấy. Ngược quay đo mà quạt để quay này bạn này, đưa quay đo này vào quay luôn này. Đấy. Thì nó rơi vào khoảng 50, đây thanh nhân 1 này, nó khoảng 70 ôm này. Đấy, bây giờ mình đảo quay đo xem là như nào. Đảo quay đo thì nó rơi vào 2 ôm, khoảng 2 ôm các bạn. Đây. Đấy, mình bỏ ra này. Quay đo này nó khoảng 2 ôm. Thế thì các bạn kiểm tra nếu như mà cái điện trở ở cái giữa dương và âm này, nếu mà nó bằng không ấy, thì chắc chắn nó bị chập thì lúc đấy mình sẽ phải kiểm tra lại cái cầu diode này. Trong trường hợp mà mình kiểm tra ở cái thang nhân 1 nhé, nhân 1 mà hai cái này, cái điện trở này không vấn đề gì thì cái cầu diode này vẫn sống, thì lúc đấy là mình sẽ kiểm tra lại cái phần công suất này, bởi vì công suất là một này, có thể là hai con công suất mà không chết ấy, thì lúc đấy là các bạn sẽ phải kiểm tra con IC dao động này. Đây nó có một con IC dao động dán này. Thông thường nó nổi cầu chì thì nó sẽ phải chết, hoặc là thông thường nó sẽ chết cái phần công suất nhiều hơn. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình lắp lại. Xin chào, đây là cái chia sẻ về cái nguồn nét ngoài trời này cho các bạn nhé. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Đây, và lúc trước là nó không có cái pad này ở dưới này, thì bây giờ mình đã kiếm được từ một cái bộ nguồn khác hỏng, mình cho luôn cái pad vào để nó cách điện. Khi mà mình cho này nó cách điện hẳn với cái thằng nhôm ấy, nó không tránh cái trường hợp nó bị rò điện. Đấy, xong bây giờ mình sẽ đút này lại, nó có khe, đút theo cái khe này vào là ok. Đấy, bây giờ bắt ốc lại. Bắt ốc lại. Xin chào các bạn.